Thôi chết rồi, kéo con này không được rồi, không được rồi. Có vẻ như là chúng ta sẽ không công được rồi. Để xem người ta sẽ công tình huống này như thế nào. Mình sẽ rất chờ đợi đây. Liệu có phải là mình thua hay không? Ok, và bạn Thông Elo 1667 đánh 3006 và thắng 2003. Ván này mình sẽ phải đi sau. Và có vẻ như đây là một cao thủ đây. Không biết là bạn ấy sẽ đánh open hay show win. Ok, và open ạ. Khi đánh open thì mình sẽ đánh đôi công nha, để xem bạn ấy sẽ xử lý tình huống này như thế nào. Rồi, có vẻ một tình huống khá là theo bài đây. Và những cái tình huống như thế này chúng ta sẽ cần phải rất cẩn thận này. Sẽ cần phải phá từ từ nha. Phá từ từ. Sau đó là chúng ta sẽ kéo đường này để phá nhá. Đối công. Nhưng tình huống này người ta đánh gần như là mang tính bài rồi. Chúng ta sẽ cần phải đánh từ từ, ép đối phương dần dần. Ok, mình đã ôm được dần người ta rồi. Và để xem người ta sẽ xử lý tình huống này như thế nào nhá. Đã lâu rồi mình không gặp phải những cái đối thủ mạnh. Thực ra là mình cũng khá là ít chơi. Nhưng ngày hôm nay mình sẽ cố gắng có những cái trận đấu hay cho các bạn. Những cái trận đấu đối đầu với những cao thủ. Không biết là mình sẽ gặp khó khăn như thế nào đây. Chặn bên này hay bên này? Có lẽ chúng ta sẽ cần phải chặn ra đầu này rồi. Nước chéo này mình nghĩ là sẽ không có vấn đề gì đâu. Lợi thế vẫn đang thuộc về người ta một chút các bạn nhá. Người ta có quyền đi mở hay là đi chặn. Nhưng người ta cũng đang bí chứ không dễ như không dễ dàng nữa. Bây giờ mình sẽ chặn đường ngang này thôi. Chỉ đơn giản là vậy. Chúng ta cứ chặn bình thường. Bởi vì nếu như người ta đánh con này này để có cái đường chéo ấy, thì đường chéo này bị ràng buộc với nước ngang của mình. Còn nếu người ta đánh cách ra thì người ta bí cờ thôi. Người ta sẽ không công được. Và đây là một trong những tình huống bắt đầu khó. Mình sẽ lập tức phá vào đây, chặn luôn cái đường này và tạo ra sự ràng buộc cái nước ngang này sẽ ràng buộc cái nước này. Ok chưa nhỉ? Mình nghĩ là thế trận bắt đầu khá ổn rồi. Những cái tình trạng nguy hiểm nhất từ những con cờ đầu tiên đối với đánh open là cực kỳ quan trọng. Và mình ít nhất đã kiểm soát nó khá là ok. Bạn này lực cờ rất mạnh đây. Bạn Thông Elo gần 1.700 và đã chơi 3.600 ván và thắng 2.300. Không đơn giản một chút nào đâu các bạn nhá. Không tham các bạn nhá. Nếu tham đánh vào đây ấy thì người ta chặn ra ngoài. Thứ này người ta có 43 này. Khi mình chặn được cái 43 người ta thì mình lại hở cái mặt dưới. Còn bây giờ thì chúng ta cứ bình thường mà đỡ thôi, phải không ạ? Bây giờ người ta sẽ cần phải tìm cách xử lý cái đường 3 ngang này của mình. Nếu không mình sẽ kéo ra ngay. Nếu người ta không tìm cách xử lý thì mình sẽ kéo ra ngay nha. Tình huống này không dễ đâu. Và mình nghĩ là bắt đầu lợi thế mình đã ôm được rồi. Ok, vào đây. Các bạn thấy chưa ạ? Để xem nha. Rồi, mình sẽ phá luôn trực tiếp cái đường 43 này. Và tạo ra cái nước 3 này để ràng buộc. Liệu người ta có dám quay xuống đây để mở cờ không? Nếu người ta dám liều một tình huống ấy thì mình nghĩ mình sẽ gài cái chỗ này rất căng cho bạn ấy. Mình sẽ gài những tình huống rất nguy hiểm. Còn không thì mình nghĩ mình vẫn đủ tự tin là cái mặt dưới này mình sẽ chặn được cờ. Tức là mình đang cảm thấy ok ở cả hai tình huống. Nếu như lựa chọn đi chặn ở đây cũng được, hoặc là lựa chọn quay xuống đây chặn cũng được. Và để xem mà đấy sẽ xử lý tình huống này như thế nào nha. Theo mình thấy thì có vẻ như mình sẽ vẫn phải đi chặn. Rồi ok. Và dường như là bạn ấy cũng nhìn ra cái điều đó.
Thế thì chúng ta cứ đi chặn thôi. Mình nghĩ là không việc gì phải vội cả. Cái mặt này phạm vi mở của người ta cũng không quá rộng đâu. Không quá rộng đâu, mình sẽ phá trực tiếp vào đây, tạo ra đường chéo để ràng buộc cái nước ngang này. Người ta mà đánh vào đây thì người ta bí nước, còn người ta được đánh vào đây thì người ta mới dễ mở cờ. Nhưng khi đánh vào đây thì lại bị vướng cái đường chéo, được chưa? Cho nên là tình huống này mình xử lý rất nhanh. Người ta đang gặp khó, các bạn hãy quan sát nha. Cứ dần dần thôi. Càng đánh như thế này thì mình càng ôm trọn cờ. Và nếu như người ta không quay sớm lên mặt góc 12 giờ để chặn mình, người ta sẽ mất lợi thế hoàn toàn. Mình bây giờ đã rất tự tin trong cái việc đi đỡ được cờ rồi. Có thể nói là bạn này đánh rất ghê đấy các bạn nhá. Cứ chặn bình thường các bạn nha. Cái nước chéo này này, đánh ra đây thì cái chỗ này nó không thể win được, bởi vì nó hết giấy rồi. Còn đường chéo này nếu cứ động đậy thì mình đang cố tình cho người ta công mà. Nếu người ta kéo ra mình sẽ càng có lợi thế thôi. Kéo ra mình càng có lợi thế thôi. Cho nên là không ngại tình huống này nhá. Và các bạn hãy cố gắng chú ý những cái tình huống mình xử lý và mình phân tích cần làm gì trong những tình huống như vừa rồi thì các bạn hãy để ý giúp mình. Bởi vì đấy là những cái tư duy rất là quan trọng trong những cái trận đấu mà đánh với cao thủ. Bây giờ người ta đã đang tìm cách phá cờ đúng không ạ? Bây giờ người ta đã nhận ra là người ta không thể công được nữa và người ta sẽ tìm cách chặn góc. Những cái lợi thế của mình ở góc 12 giờ thôi. Đấy là điều gần như chắc chắn. Nhưng mình nghĩ là nếu đã để cho mình thoải mái công thì bạn ấy sẽ phải gặp những cái tình trạng rất nguy hiểm nha. Cứ chờ xem. Chắc chắn là mày đang suy nghĩ mặt 12 giờ để tìm cách chặn rồi. Đó các bạn thấy không ạ? Ok, không vấn đề gì nha. Không vấn đề gì cả, mình cứ chặn và mở từ từ thôi, không vội. Cố gắng liên kết những con cờ mà mình có, chỉ đơn giản vậy thôi. Bây giờ thì người ta sẽ phải bị động trước. Mình sẽ chờ người ta làm gì, người ta chặn. Con này mang tính hạn chế phạm vi mở nhá. Tuy nhiên thì mình sẽ phá luôn cái đường này và tạo ra đường chéo để mở cờ. Tình huống này để xem người ta sẽ xử lý như thế nào. Để xem người ta sẽ xử lý như thế nào nha. Chúng ta cùng theo dõi. Lúc này chúng ta rất chủ động trong cái việc đi làm chủ ban đấu. Người ta sẽ phải hành động trước, sau đó mình mới xử lý. Và con này bắt đầu hở các bạn nhá. Mình sẽ gài vào đây. Bây giờ mình có nước chéo này, nước ngang này và nước dọc. Bắt đầu hở rồi, các bạn thấy chưa? Chỉ một vài tình huống mình mở cờ thôi là sẽ có những tình huống sai sót. Nếu như để mình mở cờ thì bạn ấy sẽ gặp nguy hiểm rồi. Và mình nghĩ là ván này mình sẽ kết thúc được trong tình huống này thôi. Mình rất tự tin trong tình huống này. Phải nói bạn này đánh rất ghê đấy các bạn nhá. Cao thủ elo gần 1700 và đánh rất chắc cờ. Chặn con này để xem có cái sự rình mò ở đây không. Chúng ta phải hết sức lưu ý trong cái việc mà đối phương rình cờ. Không công các bạn nhá, cứ đi mở thôi. Mình cảm thấy cái nước ngang này và nước chéo này ấy, nó không thể đi công nổi. Đó là lý do tại sao mình cứ thấy đi mở thôi. Nếu như người ta muốn công ấy, người ta sẽ chỉ có một cách duy nhất để mở cờ, đó là đánh con này này. Nhưng khi đánh con này xong thì nước dọc này sẽ bị cái nước ngang này của mình ấy, nó ràng buộc tất cả. Đó là lý do tại sao mình không cần đi chặn. Các bạn thấy chưa? Vừa nói xong. Và bây giờ trước tiên, trước khi đánh vào đây
chúng ta sẽ cần phải làm gì đây? Phá cờ nha. Ok. Sau đó đánh vào con này. Nếu như người ta mà đánh lên đây, cái điều hiển nhiên là chúng ta sẽ cần phải đánh vào đây rồi đúng không? Và khi đánh vào đây thì sao nhỉ? Mình nghĩ là sẽ không có vấn đề gì cả. Lúc này mình sẽ gài được 43 này, nếu như người ta đánh vào con này. Ok, nếu đánh vào đây ấy, nếu đánh vào đây ấy thì để xem nào. Từ từ hãy để ý, người ta đang có liên kết ở chỗ này này. Hãy chú ý nha. Không vấn đề gì cả đâu. Mình nghĩ là không có vấn đề gì cả. Cho người ta kéo con này ra và kéo cả đường này ra. Để xem người ta sẽ công tình huống này như thế nào. Mình sẽ rất chờ đợi đây. Liệu có phải là mình thua hay không? Còn cái mặt góc 12 giờ này, người ta là không có cơ hội đi chặn rồi. Bây giờ người ta sẽ phải công chết. Công không chết thì thua. Có vậy thôi. Và đường chéo này tạo ra cho mình một cái liên kết ở đây. Và các bạn hãy để ý nhá, cái liên kết này nó sẽ có tác dụng đây ạ. Nó sẽ có tác dụng trong cái tình huống này. Các bạn hãy chờ mà xem. Để xem chúng ta nên chặn dưới hay chặn trên. Trên nha. Người ta không có nước gì đâu, hết giấy rồi, không phải sợ trong tình huống này. Và mình nghĩ là khi chặn xong là mình sẽ có chiến thắng thôi. Khá là ok. Mặt trên này thì người ta không có tí cửa rồi. Tỷ số 1-0 và mình sẽ đánh tiếp với bạn này nhá. Ván này mình phải đi sau cho nên là khá vất vả. Hy vọng là đi trước mình sẽ có những cái lợi thế nó rõ ràng hơn. Cửa rồi. Trước khi đánh vào đây đúng không? Phá luôn như mình đã nói. Mình còn không thèm quan tâm bên trên có công chết hay không, nhưng mình phá trước đi. Phá trước luôn đấy ạ. Để xem người ta làm gì trước nào. Rồi, chặn đây phải không ạ? Ok. Nếu thế thì đi công thôi. Bây giờ thì chúng ta đã công được rồi đấy ạ. Chỉ đơn giản là chặn cờ và có thêm được nước gì thì thêm. Nó thêm được cái gì thì thêm thôi, không quan trọng trong tình huống này. Quan trọng ở cái mặt này cơ.
Mình sẽ công và gài, kết hợp những kỹ năng công và gài. Kéo đường này ra, đánh con này, đánh ra đây và win. Ok chưa? Rồi, khá đơn giản phải không các bạn? Đến cái tình huống này rồi thì không còn khó nữa. Kéo con này ra, sau đó win. Tỷ số 1-0, mình sẽ đánh tiếp với bạn này nha. Nếu chặn bên đấy thì mình win 4-3 thôi. Chít nữa thì đánh vội là cẩn thận hết cờ. Rồi, ván này mình được đi trước và người ta đã đi trước đánh open 4 thì mình đương nhiên cũng sẽ đánh open 4 thôi. Sẽ đánh một thế cờ khác. Lúc đi trước người ta đánh thế cờ này rồi, mình sẽ đánh khác để cho nó đổi mới, đánh phong phú lên. Quan trọng là tư duy thôi. Đôi công. Lúc này mình sẽ cài cờ, tạo ra đường chéo nước dọc để xem người ta sẽ đôi công tình huống này như thế nào. Mình sẽ chờ xem người ta đôi công tình huống này như thế nào luôn. Không dễ nha, tình huống này không dễ đâu. Từ từ nha, nếu đánh vào đây người ta đánh cách ra, người ta công là cũng khá căng đấy. Không được, vẫn cần phải đánh ra đây. Nếu người ta đánh cách ra mình vẫn đỡ bình thường. Nước chéo này người ta chỉ kéo được lên đây thôi, và cái đường chéo này nó bị ràng buộc với nước ngang này này. Và chỉ cần người ta không công được thôi, lợi thế sẽ thuộc về mình. Chỉ đơn giản vậy thôi các bạn nhá. Hoặc là nếu người ta đánh chéo ấy, mình đỡ cách ra đây cũng được luôn. Còn đánh con này thì sao? Chúng ta sẽ bắt buộc phải đánh ra đây rồi. Đấy là điều bắt buộc, và khi lúc đó người ta sẽ cần phải đánh con này. Ok. Khi đánh vào đây thì thế nào nhỉ? Chúng ta sẽ cần phải chặn ra ngoài hay chặn đầu này. Nếu chặn đầu này thì được đi công, nhưng nếu chặn đầu này thì sẽ bị đối phương mở nước. Sẽ cần phải suy nghĩ nha. Chắc chắn là người ta sẽ phải đánh vào đây rồi. Đấy là điều bắt buộc. Và mình đang cảm thấy là đôi công, nên đôi công trong tình huống này. Đôi công để công luôn, không lằng nhằng nha. Đối thủ rất cứng. Đợt một đầu thì mình không chơi quá nhiều, cho nên là việc gặp cao thủ là cũng không được thường xuyên. Suy nghĩ rất kỹ ạ. Đây là một tình huống khó và người ta suy nghĩ kỹ cũng là điều dễ hiểu thôi. Chúng ta cứ công nha, để xem đã, xem tình huống này nó như thế nào đã. Công vào đây, sau đó chúng ta sẽ cần phải đánh con này. Rồi, ok, và mình nghĩ là mình sẽ có một con gài. Mình sẽ tìm ra được một con gài ở đây. Theo mình thấy là như vậy. Chúng ta sẽ cần phải đánh con này rồi, đấy là điều bắt buộc. Người ta sẽ chặn vào trong phải không ạ?
Lúc này chúng ta sử dụng kỹ năng gài cờ. Bây giờ mình đang có 43. Người ta sẽ bắt buộc phải phá cái 43 này. Và khi phá được 43 này, cái mặt dưới này của mình công chết luôn. Mình nghĩ là sẽ công chết luôn đấy ạ. Một tình huống rất khó nha. Mình nghĩ đây là một tình huống không đơn giản để xử lý, để đỡ cờ đâu. Một trong những tình huống nâng cao của trận đấu này. Và mình nghĩ là các bạn sẽ cần phải xem kỹ lại tại sao mình làm những cái điều như thế này. Bởi vì thực ra đây là những tình huống nó khá phức tạp, và để giải thích thật kỹ thì thật sự rất khó. Nó mang tính về bản năng rồi. Ok, chắc chắn là chúng ta sẽ cần phải kéo ra đây rồi. Từ từ để xem đã. Để xem đã nha. Kéo con này ra trước. Đánh ra đây. Thôi chết rồi, kéo con này không được rồi, không được rồi. Có vẻ như là chúng ta sẽ không công được rồi. Tiếp tục gài cờ nhá, mình đang gài 43. Nếu mình công không thắng, mình sẽ quay ra đi chặn thôi. Mình nghĩ mình vẫn sẽ có cơ hội đi chặn một cách bình thường ở cái mặt trên này. Nhưng thực sự sẽ rất nguy hiểm. Rồi, và người ta chặn con này có vẻ chuẩn rồi. Bạn ấy chặn cờ rất tốt trong cái ván đấu này. Sẽ phải đi đỡ thôi, không làm gì được nữa đâu. Một tình huống hơi xa. Và công cũng thực sự là chưa tốt cho mình. Và người ta phải nói là người ta chặn cũng rất là ok nha các bạn nhá. Chắc chắn mình sẽ chặn trên rồi. Và bây giờ người ta cũng không đơn giản để mở cờ đâu. Thế trận đang mang tình trạng giằng co. Hy vọng mình sẽ vẫn đánh tốt ở cái ván đấu này. Rồi, phá vào đây để gài. Hãy cần phải rất lưu ý nha. Chắc chắn là chúng ta sẽ vẫn phải đi chặn thôi. Chặn làm sao tối ưu mới là khó. Người ta đang cố gắng liên kết cái chỗ này này. Các bạn hãy để ý nhá. Người ta sẽ liên kết ở cái chỗ này này. Tìm cách liên kết đấy ạ. Và lúc này đang có 43 nhá. Căng. Có lẽ mình sẽ đánh ra đây. Có một tình huống gài hơi nguy hiểm đấy các bạn ạ. Tình huống này sẽ để đối phương đi công này. Nếu người ta kéo con này ra chắc chắn mình sẽ cần chặn vào trong rồi, thì mình có thêm cái đường chéo. Nhưng vấn đề là người ta có công thắng hay không ấy. Người ta có công chết được mình hay không thì cần phải xem. Mình nghĩ là tình huống này rất khó để biết trước. Sẽ rất khó để biết trước. Ok, mình sẽ đánh con này nha. Mình sẽ đánh vào đây để xem người ta sẽ xử lý tình huống này như thế nào. Lúc này thì mình đang có cái đường 4 ngang để ràng buộc rồi. Ít nhất là mình đang ràng buộc được đối phương.
Tiếp tục nào. Sẽ làm gì? Người ta sẽ đánh lên đây thôi. Thì mình chặn trên, người ta bắt buộc phải chặn vào trong. Thì mình cũng sẽ bắt buộc phải đánh vào đây. Mình sẽ bắt buộc phải chặn ra ngoài rồi. À đâu, thua rồi các bạn ơi. 3-3 này.